Sốt đây nè, tặng ốc nè. Nó không ngày nắng phụ nhầm tập pin nha, mà thua burger nhầm. Ý, thì làm thơ burger. Đang ấy, hai khưởng xong bao nhóm xanh tiết. Ní, nhóm phở sạch cố. Bông tía, tôm xó. Bạn lại bao giờ miếng tôm bà ráng, bánh bó nắng salad. Hai ní, cheese. Hơi tư miên tầng anh ấy nhóm phở tích nằm băng mà tràn đấy. Tỏ lấy chập đau thua cho mỗi phụ nhầm tặng ốc nè. Để vòng láo nhóm liêng sạch cô nó ngày sạch sân. Lấy nó nhông cho bà lạc sách. Đi sạch cố. Đặt tôm xó. Âm bẩn. Mà sao sốt. Đặt bring xông. Mà rích. Cổ xô. Bổng tía. Tích nấm băng. Ní bắt đầu bị đã nhâm cho bạch bia làm sọp cho cái ăn chẳng hai lời nhâm cho đam chạy bia chuyện đóng. Lấy nó nhâm cho đam chiên sạch cố. Đâu mà vì hình cặp bẹt nó bây giờ vô tụi đã nó nông burger dân đó.
nè nôm băng bao nhiêu á chẳng á hai tới dân thử pu vi chụp pì bắt tôm một tiết nhâm chả tặng một té đã salad filler viên năng máu đã bình phó đã tôm rang đã sạch bông đã sạch chó đã chi pì lớ trong cây ba hamburger phụ nhau mà khi về lăn từ nổ món anh á chập đàn phơi mùi tiết là ngay chập đám phơi tiết đây kia là dân chả tặng một té sắn ôi lôi mẹ cái xương ôi lôi mẹ cái gì sẽ cho em mà con ra cho khăn nè cho khăn không ăn wow nè khi về lăn từ nổ mình tên món anh á ở đây gì cả tiền đi so sánh tiền đi sạch lắm anh thôi con hả mẹ ăn à ok cho nhầm con lăn cho nhầm á con ní burger bao phụ nhá man cho ăn rùa hai nè khi nhé lăn từ nổ món á cái bị về đại dân thưa hai à tỏ lời chập đám chập đám lửa từng ngón cái đi ôi lăn
ôi mà tao tụi nón chón nhắm cái lát á Giống rồi, chậm á. Vợp vào. Ôi. Vô một con rồi. Xem á. Nên chưa xem mình tên bà lạ sách thử hả? Thôi thì mua trong bà lạ sọt thôi. Ôi xem nhá. Sách nhâm này. Này á. Dám đi. Khá thử chưa nhưng mà lùm này hả? Thử chưa nghe xem chưa? Ôi con này đừng ở khía sầm lạp ca châu tư sna video rồi bóc khiêm từng bay nè. Hai khiêm sừng khâm than này đừng ở khía năng đi để chỉ mới buộc khiêm chụp khíaใน video ក្រោយៗទៀត អូកូនច្រើន bye bye